Thưa anh chị em và các bạn, khi suy niệm trang tin mừng hôm nay, rất tự nhiên trong tâm trí tôi xuất hiện một khuôn mặt của một Kitô hữu và cũng là của một nhà tư tưởng. Có lẽ đối với các bạn trẻ thì nó hơi xa lạ. Tên gọi của khuôn mặt đó là ông Dietrich Bonhoeffer, một mục sư Tin Lành. Ông sinh trưởng ở nước Đức trong một gia đình giàu có, danh giá, và thành công ở trong đời rất sớm. Các bạn trẻ tưởng tượng xem, 22 tuổi đã làm phụ giảng ở Đại học Berlin, thủ đô của nước Đức rồi. 25 tuổi thì bắt đầu thi hành tác vụ của một mục sư và tiếp tục dạy ở đại học. Thành công sớm lắm. Thế nhưng mà đến khi Hitler và Đức Quốc xã bắt đầu mở rộng ảnh hưởng trên nước Đức và dâng rộng ra Âu Châu, thì ông có một thái độ phản kháng, bởi vì ông thấy rõ cái mối nguy hiểm của Đức Quốc xã. Và khi phản kháng như vậy thì đương nhiên là ông phải chấp nhận những giới hạn và những biện pháp đè nặng trên cuộc sống của mình. Từ từ, cứ từng biện pháp một. Cấm không được dạy đại học, rồi thì cấm không được in sách, rồi thì cấm không được đến thủ đô, rồi thì cấm không có được nói chuyện công khai với người ta. Cứ từ từ như vậy, mỗi ngày một nặng nề. Và cho đến một mức độ mà bạn bè của ông cảm thấy là mối nguy hiểm quá nặng rồi, có thể chết được. Thì vì tình bạn cho nên họ lo lắng tìm cách đưa ông từ Đức sang bên Mỹ để cho nó an thân. Và có một đại học ở bên Mỹ mời ông giảng dạy. Thế thì còn gì bằng nữa. Ông chấp nhận cái lời đề nghị đó và ra đi. Nhưng mà ông chỉ ở lại Mỹ có 2 tuần lễ. 2 tuần lễ mà ông diễn tả là 2 tuần lễ đầy những dằn vặt và đau khổ. Để rồi cuối cùng ông quyết định quay trở về nước Đức, cho dẫu nó nguy hiểm đến chừng nào đi nữa. Và chính vì thế, khi mà tuổi đời chưa tới 40 thì đã bị Đức Quốc xã bắt, nhốt giam ở trong tù, và ít năm sau treo cổ chết. Hồi anh chị em và các bạn hỏi là tại sao tôi lại nhớ đến cái khuôn mặt của ông mục sư này mà không nhớ đến khuôn mặt khác. Thế thì xin phép là cho tôi chia sẻ dài dòng một tí như thế này. Ở trong câu chuyện tin mừng này có một câu là câu đầu tiên tôi quan tâm. Câu đó diễn tả rằng Chúa Giêsu giục các môn đệ ngay lập tức phải rời bỏ nơi đó và xuống thuyền đi qua bờ bên kia. Rời bỏ nơi đó là nơi nào? Nơi đó là cái nơi mà đã diễn ra phép lạ. Các bạn và tôi suy niệm tuần trước, có 5 chiếc bánh và 2 con cá mà hơn 10.000 người ăn vẫn thoải mái như thường. Một phép lạ làm nức lòng mọi người. Ấy thế mà Chúa Giêsu lại giục dã các môn đệ là phải rời bỏ cái nơi đó. Tại sao vậy? Thánh Matthew không hề đưa ra lý do. Nhưng mà nếu chúng ta làm cái cuộc đối chiếu giữa Matthew và tin mừng Gioan thì ta khám phá ra lý do. Ấy là khi chứng kiến cái tài làm phép lạ của Chúa Giêsu đó, nhân dân nghĩ thầm trong bụng, ông này mà làm vua thì đỡ quá, mình chả phải đi lao động, cứ mỗi ngày làm một phép lạ thế này thì ăn chán. Thành thử ra nhân dân quyết định là tôn ông ấy làm vua. Lý do nằm ở chỗ đấy. Hóa ra là Chúa Giêsu không muốn các môn đệ rơi vào cơn cám dỗ của quần chúng nhân dân, muốn tôn Ngài làm vua, và ẩn ở trong cái cơn cám dỗ đó thì các môn đệ cũng muốn mình làm quan nữa.
Bởi vì các ông ấy đã tranh giành với nhau quan tước mấy phen rồi. Chúa Giêsu mà làm vua thì mình cũng đỡ khổ, mình cũng lên hàng khanh tướng. Thế nhưng mà Ngài không muốn môn đệ rơi vào cơn cám dỗ đó, mà Ngài lại giục môn đệ xuống thuyền đi qua bờ bên kia. Lúc bấy giờ trời đã xế chiều, sắp tối rồi. Và như thế Chúa Giêsu không phải không biết rằng các đồ đệ của mình sẽ phải vượt biển khơi giữa đêm tối và sóng gió bão táp có thể tấn công. Ấy thế mà Ngài cứ nhất định nằng nặc đẩy môn đệ xuống biển đi qua bờ bên kia. Xem ra có vẻ hơi ác. Chúa Giêsu lại không muốn các môn đệ được nghỉ ngơi trong cái vinh quang của phép lạ, trong cái miền đất của vinh quang, mà lại đẩy các môn đệ xuống thuyền ra khơi giữa sóng gió bão táp. Chính cái nhận xét đó làm cho tôi nhìn lại đời sống đức tin của mình và của chúng ta. Và đây cũng là cái nhận xét của Bonhoeffer. Bây giờ anh chị em và các bạn để ý xem có đúng không? Ấy là trong đời sống đức tin của mình đó, thường thường Thiên Chúa được quan niệm như là một đấng lấp đầy những chỗ trống cho đủ nghĩa. Thiên Chúa được quan niệm như là đấng lấp đầy những cái thiếu vắng và yếu đuối của con người, về cả mặt lý luận cũng như về mặt cuộc sống thực tế. Bây giờ ta cứ để ý xem về mặt lý luận. Khi mà mình đối diện với những hiện tượng thiên nhiên, từ sấm chớp cho đến bão tố cho đến động đất, mình không lý giải được. Thế thì cái cách mà giải thích tốt nhất là mình đổ cho Chúa. Chúa là đấng lấp đầy cái chỗ trống của trí khôn còn giới hạn của chúng ta. Mà cứ cái kiểu đức tin như vậy thì một khi con người thời đại này không còn phải là trẻ thơ, mà tiến đến giai đoạn trưởng thành với những phát triển khoa học, và người ta có thể giải thích được những hiện tượng thiên nhiên ấy, thì các bạn nghĩ coi, Chúa ở đâu? Chúa còn chỗ nào mà đứng? Thì cho nên đâu có phải là không có lý khi mà con người thời nay bảo rằng khoa học càng tiến tới thì lãnh địa của Thiên Chúa càng lùi dần, càng bé dần, cho đến chỗ con số zero. Thế là xong. Về mặt cuộc sống cũng vậy. Có phải là các bạn và tôi thường thường quan niệm Thiên Chúa là đấng mà khi mình đau khổ thì mình đến cầu cứu, khi mình buồn phiền thì mình đến tìm nơi an ủi, còn khi mà mình đầy đủ rồi thì sao? Thì mình dễ quên lắm. Mà cũng dễ hiểu là khi mà nhân loại tiến đến một đời sống sung túc đầy đủ thì Chúa biến mất. Ta cứ chân thành nhìn lại cái đời sống đức tin của mình, ta sẽ thấy cái diễn trình đó nó như thế nào. Nhưng mà bây giờ dựa vào cái nhận xét của bài tin mừng đó, thì có thực sự Thiên Chúa của Đức Giêsu là như thế không? Hay Thiên Chúa của Đức Giêsu là một đấng Thiên Chúa đã không muốn giữ đứa con duy nhất và chí ái của mình trong cái hạnh phúc ngàn đời của một vị Thiên Chúa, mà trái lại đã ném đứa con ấy vào trong lòng cuộc đời này, như là ném một con thuyền vào giữa biển khơi với tất cả những cái gian ác của nó, và cuối cùng cái gian ác ấy nó đóng đinh đứa con Ngài trên thập giá. Chứ không phải Ngài giữ lại đứa con của Ngài trong cái hạnh phúc của Thiên Chúa đâu. Rồi đến lượt Đức Giêsu cũng vậy thôi. Ngài đã không giữ lại các môn đệ ở trên cái miền đất hạnh phúc của phép lạ hóa bánh ra nhiều, mà Ngài ném các môn đệ vào trong lòng biển với một con thuyền mong manh và yêu cầu họ đi qua bờ bên kia. Thiên Chúa của Đức Giêsu là như thế, chứ đâu có phải là cái chốn để chúng ta chỉ tìm nơi an ủi lúc đau khổ, và là cái đấng lấp đầy chỗ trống và thiếu vắng trong lý luận của con người. Chính vì thế mà cái chọn lựa của ông mục sư Tin Lành này là một chọn lựa đáng quý.
Ông ấy có thể ở lại bên Mỹ, có thể là một giáo sư đại học với tiền bạc rủng rỉnh, sống sung túc mà lại có danh vọng. Ấy thế mà ông lại cảm nghĩ rằng như vậy là một sự chạy trốn, và ông đã quyết định trở lại quê hương của mình, cho dầu phải trả giá bằng mạng sống của chính mình. Và đó là một cái quyết định khởi đi từ lòng tin. Tin vào một đấng Thiên Chúa mời gọi con người cùng hành động với Ngài để chống lại sự dữ, cũng giống như Chúa Giêsu mời gọi Phêrô cùng với Ngài đi trên mặt biển. Cái biển khơi mà trong Thánh Kinh vốn là biểu tượng của ma quỷ, là chốn ngụ cư của quỷ ma. Và cái chọn lựa của ông như vậy đã từng là chọn lựa của các ngôn sứ trong Cựu Ước, mà cụ thể là Elia trong bài đọc ngày hôm nay. Lúc bây giờ Elia có thể chọn lựa, hoặc là ông đi theo phe của dân chúng để thờ thần Ba-al và ông yên tâm. Mà đằng khác, nếu ông chống lại cái tôn giáo thờ Ba-al, một cái tôn giáo vốn được bà hoàng hậu Jezabel lúc bấy giờ bảo trợ, thì ông sẽ phải trả giá bằng mạng sống của chính mình. Và Elia đã chọn cái cuộc sống chiến đấu cho chính nghĩa của Thiên Chúa, cho dẫu có mất mạng đi nữa, ông cũng chọn lựa như thế. Những chọn lựa đó vừa soi sáng, vừa tra vấn đời sống đức tin của chúng ta. Mình không thể nào sống một đời sống đức tin chỉ là đi tìm Chúa như là đấng lấp đầy chỗ trống, mà là một đức tin dấn thân kìa. Một đức tin được Thiên Chúa mời gọi cùng với Ngài như Phêrô đi trên mặt biển, có nghĩa là chống lại tất cả những cái ác, cái xấu nó xuất hiện trong tâm hồn mình và trong cuộc sống xã hội dưới vô vàn hình thức. Đức tin đẩy chúng ta vào một cuộc chiến đấu dấn thân như vậy, chứ không phải chỉ là đi tìm nơi nương náu. Chủ nhật tuần trước, anh chị em và các bạn còn nhớ, khi mà suy niệm về cái phép lạ hóa bánh ra nhiều, tôi có nói với anh chị em và các bạn một câu thôi: với Chúa ta hành động. Dù ta chỉ có 5 chiếc bánh và 2 con cá, rất là bé bỏng so với đám đông 10.000 con người, nhưng mà với Chúa ta hành động. Chỉ sợ rằng ta không dám hiến dâng 5 cái bánh và 2 con cá đó cho Chúa thôi. Thì Chủ nhật này cũng vậy, cũng một cái tư tưởng ấy tôi tiếp tục khai triển và nhấn mạnh: với Chúa ta hành động, với Chúa ta đi trên mặt biển, ta không chịu khuất phục mà tìm cách chế ngự và khuất phục sự ác. Không phải là vì mình mạnh mẽ gì, mà chỉ vì niềm tin có Chúa ở với mình. Và chính vì thế, cái điều đáng sợ là chúng ta thiếu đức tin thôi. Giống như ông Thánh Phêrô, tất cả người trẻ của chúng ta ở đây đều là những người nhiệt tình cả, cho nên mình rất phấn khởi để bước xuống khỏi con thuyền, đi trên mặt nước cho nó oanh liệt. Mình bước ra khỏi cuộc đời cá nhân của mình để sống yêu thương, để sống cho những cái đẹp, cho những giá trị tin mừng. Thế nhưng mà vừa mới thấy nước nó hắt lên mắt cá một cái là mình đã rét run lên. Vừa mới thấy khó khăn nó xảy tới, vừa mới thấy có tiếng đe dọa từ chỗ này chỗ kia là mình đã phát rét lên rồi, hết dám muốn làm gì. Vì đức tin của chúng ta yếu kém thôi. Thưa anh chị em và các bạn, có thể anh chị em và các bạn nghĩ là những cái tư tưởng tôi chia sẻ hôm nay nó có vẻ hung hăng, cũng có thể lắm, nhưng mà rất chân thành. Rất chân thành. Chân thành ở cái chỗ là tôi nghĩ từ trước đến giờ trong đời sống đức tin của mình, cái cách trình bày giáo lý đã khiến cho mình một quan niệm về Thiên Chúa như là một đấng để mình tìm đến mà khóc lóc, tìm đến để được ủi an, được vỗ về, và từ đó nảy sinh một nền đạo đức rất là tình cảm và ủy mị. Mà mình quên mất cái ghi nhận của Thánh Kinh hôm nay và những chọn lựa của những khuôn mặt ngôn sứ rằng đức tin không chỉ là như thế, mà đức tin trở thành một chất kích thích đẩy chúng ta vào trong cuộc sống, vào trong cuộc đời
với tất cả những cái khó khăn của nó, nhưng mà đức tin lại mời gọi mình chế ngự nó. Như thế thì ước gì mỗi một thánh lễ Chúa Nhật không những chỉ là nơi anh chị em chúng ta tìm đến để gặp được sự đỡ nâng và sức mạnh của Chúa, nhưng mà hơn nữa là để đón nhận sức mạnh ấy mà ra đi khi thánh lễ đã hết, để giữa cuộc sống bình thường hàng ngày chúng ta cộng tác với Chúa mà xây dựng một cuộc đời tốt đẹp hơn. Và tất cả khởi đi từ lòng tin. Cho nên tôi mời anh chị em cùng hát lên với giáo hội lời tuyên xưng đức tin. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.